Top 5 giống mèo cảnh dễ nuôi. 5. Mèo tai cụp Scottish Fold. Đã nói đến những giống mèo dễ nuôi ở Việt Nam, thì không thể không nói đến giống mèo tai cụp Scottish Fold, đến từ Scotland. Mèo tai cụp Scottish Fold có cả vẻ đẹp bên ngoài, và tính cách bên trong đều dễ thương, luôn được mọi người quý mến và chú ý đến. Đặc điểm của mèo tai cụp Scottish Fold, không thể thiếu chiếc tai cụp xinh xắn, với thân hình tròn trịa, bộ lông tuy ngắn, nhưng dày, êm. Đôi mắt luôn sáng, to tròn, với 4 chiếc chân ngắn siêu đáng yêu, chiếm trọn sự chú ý của mọi người.